Vạch xương cá. Ý nghĩa và mức phạt khi vi phạm. Vạch xương cá là ký hiệu giao thông phổ biến, thường được sơn trên mặt đường ở các giao lộ, vòng xuyến hoặc khu vực nguy hiểm. Vạch này có chức năng phân luồng, cấm phương tiện đi vào hoặc dừng đỗ để tránh ùn tắc và tai nạn giao thông. Người điều khiển phương tiện phải tuân thủ nghiêm ngặt và không được chạy vào khu vực này. Mức phạt vi phạm vạch xương cá. Theo quy định pháp luật hiện hành, xe ô tô phạt từ 400.000 đến 600.000 đồng. Xe máy phạt từ 200.000 cho đến 400.000 đồng. Xe đạp, xe thô sơ phạt từ 80.000 đến 100.000 đồng. Vi phạm nghiêm trọng có thể bị tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng. Tuân thủ vạch xương cá là trách nhiệm của mỗi người khi tham gia giao thông, góp phần đảm bảo an toàn và trật tự. Thái Hùng